Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã đến với thế giới hơn 2 năm nay. Riêng tại Việt Nam, nó đã lây nhiễm cho hơn 10 triệu người và cướp đi sinh mạng của 43.000 người. Nó ảnh hưởng đến mọi đối tượng con người trong xã hội, trong đó nhóm đối tượng là phụ nữ mang thai cũng chịu tác động rất nặng nề bởi căn bệnh thế kỷ này. Hôm nay, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại khoa nhiễm, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trả lời một số thắc mắc liên quan đến Covid-19 và phụ nữ mang thai. Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị. Dạ, câu hỏi đầu tiên mà gửi đến bác sĩ đó là phụ nữ mang thai có nguy cơ nhiễm Covid cao hơn những người bình thường không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, thì như chúng ta đã biết đó, thì SARS-CoV-2 nó là một loại virus lây qua cái đường hô hấp thông qua các cái giọt bắn. Chính vì vậy mà việc lây nhiễm giữa cái nhóm đối tượng này với nhóm đối tượng kia không phụ thuộc vào vấn đề là người đó có mang thai hay là không, mà phụ thuộc vào những cái sự tiếp xúc giữa người lành và người bệnh, cũng như là tiếp xúc giữa cá nhân với cái cộng đồng đó. Nếu mà cộng đồng đó có cái tỷ lệ nhiễm cao thì khi mình tiếp xúc thì cái khả năng mình bị nhiễm SARS-CoV-2 này nó sẽ cao hơn, chứ không có phụ thuộc vào việc là người phụ nữ đó mang thai thì khả năng nhiễm cao hơn là những người bình thường, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Vậy thì phụ nữ mang thai mà mắc Covid thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến thai nhi ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị, thì khi mà người phụ nữ mang thai mà mắc Covid-19 thì cái nguy cơ nó sẽ chuyển nặng cao hơn là những cái nhóm đối tượng bình thường. Thì như là Ngọc Quyên và tất cả quý vị đã biết thì khi mà một người phụ nữ mà ở trong thai kỳ, đặc biệt là những cái tháng cuối đó, thì cái cơ thể của người phụ nữ, cái khả năng miễn dịch nó sẽ giảm đi, do người phụ nữ phải dành ra rất nhiều chất dinh dưỡng để nuôi cái bào thai phát triển. Chính vì vậy mà cái sức đề kháng của người phụ nữ nó giảm đi, cho nên là khi mà người phụ nữ mang thai mà nhiễm SARS-CoV-2 thì cái nguy cơ chuyển nặng nó cao hơn những người bình thường. Mặt khác thì ở những cái tháng cuối đó là khi mà thai nhi nó đã lớn lên đó, thì nó chèn ép cái cơ quan ở trong cơ thể, nhất là cái cơ hoành được đẩy lên cao, và do đó cái dung tích phổi nó giảm xuống, do đó là cái khả năng hô hấp nó cũng giảm theo. Mà như Ngọc Quyên và quý vị đã biết đó, là cái SARS-CoV-2 này khi mà mình bị nhiễm thì cái cơ quan mà bị tổn thương nhiều nhất là phổi. Chính vì vậy mà khi mà người phụ nữ đang là mang thai, cái khả năng hô hấp nó đã giảm rồi, mà khi mà bị nhiễm SARS-CoV-2 nữa thì cái khả năng mà chuyển bệnh nặng nó sẽ cao hơn là những cái nhóm đối tượng khác. Phụ nữ mang thai mà mắc Covid thì cũng có thể là có nhiều khả năng phải nằm ở trong các cái đơn vị chăm sóc tích cực, là những cái đơn vị ICU đó, thì do đó mà có thể là cần phải can thiệp thở máy chẳng hạn, do đó mà nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái bào thai thông qua các cái hệ quả của việc nhiễm Covid, chứ virus SARS-CoV-2 không ảnh hưởng trực tiếp tới thai nhi, Ngọc Quyên. Dạ. Vậy Covid-19 có làm tăng nguy cơ biến chứng thai kỳ không ạ? Có, Ngọc Quyên. Khi mà người phụ nữ mang thai mà bị nhiễm Covid-19 thì cái tần suất sanh non nó cũng tăng lên, đặc biệt là sanh trước 37 tuần tuổi, Ngọc Quyên. Và khi mà người phụ nữ mà chuyển nặng, đặc biệt là phải nằm ở trong các cái đơn vị hồi sức thì có khả năng sinh mổ liên quan đến cái mức độ nặng nhẹ của người bệnh. Hầu hết là các cái ca sinh non thì do các cái bác sĩ người ta chỉ định để mà can thiệp, có nhiều trường hợp phải bỏ thai nhi để mà cứu mẹ. Thì đó là cái hệ quả của nhiễm SARS-CoV-2 này, nó gây ra những cái bệnh viêm phổi chẳng hạn, rồi từ đó nó ảnh hưởng tới bào thai, chứ SARS-CoV-2 không ảnh hưởng trực tiếp tới thai nhi, Ngọc Quyên. Dạ. Vậy thì bác sĩ ơi, khi mang thai mình có thể tiêm vaccine để mà phòng bệnh SARS-CoV-2 không ạ? Có, Ngọc Quyên. Như Ngọc Quyên và tất cả quý vị đã biết thì hiện nay chỉ có vaccine mới có thể phòng ngừa được Covid-19 thôi. Và đối với lại người phụ nữ mang thai thì là cái nhóm đối tượng cần phải được bảo vệ. Do cái nhóm đối tượng người phụ nữ mang thai là cái nhóm mà có nguy cơ cao
có khả năng chuyển nặng khi mà bị nhiễm SARS-CoV-2. Chính vì vậy mà mình phải nên tiêm ngừa vaccine cho phụ nữ mang thai ở bất kỳ tuổi tuần thai nhi nào, chứ không có một cái chống chỉ định nào hết. Và Ngọc Quyên cũng biết là đặc biệt là đối với các cái loại vaccine theo cái công nghệ mới của Mỹ, như là cái công nghệ mRNA chẳng hạn, thì ở trong đó nó chỉ là những cái mã di truyền thôi, không hề có chứa virus giảm độc lực, cũng không hề có cái xác virus. Chính vì vậy mà nó không ảnh hưởng tới người mẹ, cũng như không ảnh hưởng tới bào thai, Ngọc Quyên. Chính vì vậy mà mình phải cần tiêm ngừa vaccine cho những cái phụ nữ mang thai để tránh giảm bớt được những cái nguy cơ nhiễm, cũng như là khi nhiễm rồi thì nó cũng giảm bớt được những cái vấn đề chuyển nặng của bệnh nhân đối với lại cái nhóm đối tượng mà phụ nữ mang thai, Ngọc Quyên. Dạ. Quý vị vừa nghe xong bác sĩ Hải trình bày những thắc mắc liên quan đến Covid-19 và phụ nữ mang thai. Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi. Dạ. Nếu yêu thích kênh của Phòng Khám Thạnh Trị, xin quý vị vui lòng like, share và đăng ký kênh để đón nhận những video tiếp theo của Phòng Khám ạ. Xin cảm ơn và kính chào quý vị ạ. Dạ, xin kính chào quý vị.